Khi nói đến Nhật Bản, người ta thường nghĩ đến loài hoa anh đào trong mùa xuân. Tuy nhiên, còn có một loài hoa nữa cũng được xem là quốc hoa, nở rộ trong mùa thu, là một biểu tượng đầy thiêng liêng của con người nơi đây. Dương và Sang rất vui được gặp lại các bạn. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi về hướng đông, về hướng mặt trời mọc để cùng tìm hiểu về đất nước Nhật Bản nhé. Nhật Bản là quốc đảo hình vòng cung nằm ở rìa phía đông châu Á, là nơi đầu tiên trên thế giới có thể nhìn thấy mặt trời mọc mỗi ngày. Vì vậy mà đất nước này mới được gọi là xứ sở mặt trời mọc. Mặt trời cũng đóng một vai trò rất quan trọng trong lịch sử và văn hóa Nhật Bản. Theo truyền thuyết thì Jimmu, vị thiên hoàng đầu tiên, là con cháu của nữ thần mặt trời. Ông đã thành lập nên triều đại Yamato vào năm 660 trước công nguyên. Ngày Quốc khánh 11 tháng 2 hàng năm chính là để tưởng nhớ đến công lao lập quốc của thiên hoàng Jimmu. Thời đại hoàng kim của thiên hoàng gọi là thời Heian, bình an thời đại, với kinh đô là Kyoto và một nền văn hóa bản địa đặc trưng của Nhật Bản bắt đầu được hình thành. Nhưng từ thế kỷ thứ 12, quyền lực của thiên hoàng dần rơi vào tay các mặt chúa Shogun và lãnh chúa Daimyo, được bảo vệ bởi các samurai lừng danh gọi là thời Mạc Phủ. Và cùng với Việt Nam, nước Nhật cũng là một trong những quốc gia đã đánh bại quân đội Mông Cổ bất khả chiến bại trong thời kỳ này nhờ vào hai cơn bão lịch sử Kamikaze, nghĩa là thần phong. Trong thời chiến quốc Sengoku đầy hỗn loạn, ba lãnh chúa là Quỷ vương Oda Nobunaga, Toyotomi Hideyoshi và Tokugawa Ieyasu được xem là những nhà thống nhất vĩ đại, đã lập lại hòa bình cho nước Nhật. Thời Mạc Phủ Tokugawa sau đó đặt kinh đô ở Edo, thủ đô Tokyo ngày nay, đã thực hiện chính sách Sakoku, tự cô lập mình với thế giới bên ngoài. Phải đến thời thiên hoàng Minh Trị với hàng loạt những cuộc cải cách duy tân, Nhật Bản từ một hòn đảo cô lập, lạc hậu mới chuyển mình thành một đế quốc vô cùng hiện đại và hùng mạnh, trở thành một thế lực phát xít trong Thế chiến thứ hai và chỉ chấp nhận thất bại sau vụ ném bom nguyên tử xuống hai thành phố Hiroshima và Nagasaki của Mỹ trong năm 1945. Tuy nhiên, sau chiến tranh, Nhật Bản gần như ngay lập tức khôi phục lại nền kinh tế và địa vị của mình một cách thần kỳ. Ngày nay vẫn là một siêu cường, không chỉ ở châu Á mà còn trên toàn thế giới, có những phát minh và đóng góp rất to lớn cho toàn nhân loại. Khi nói đến biểu tượng của Nhật Bản, người ta thường nghĩ đến hoa anh đào Sakura trong mùa xuân. Nhưng thực ra, quốc hoa chính thức của nước này lại là một loài hoa tượng trưng cho mùa thu, chính là loài hoa cúc vàng, được thể hiện trang trọng trên huy hiệu hoàng gia của nước này. Hoa cúc có tên khoa học là Chrysanthemum, nghĩa là hoa vàng. Trong tiếng Nhật gọi là Kiku, thực ra có nguồn gốc từ Trung Quốc và đã du nhập sớm nhất vào Nhật Bản trong thời Heian, khoảng thế kỷ thứ 8. Theo thần thoại Nhật Bản thì sự tích của hoa cúc có liên quan đến hai vị thần khai sáng nước Nhật là Izanagi và nữ thần Izanami. Vì lúc bấy giờ trên thiên đình đã có quá nhiều vị thần nên hai người được chư thần ban cho các bảo vật và phái xuống trần gian để sản sinh ra các hòn đảo của nước Nhật và các vị thần trong thần đạo. Nhưng sau khi sinh ra người con cuối cùng là thần lửa Kagutsuchi, Izanami đã bị lửa thiêu chết. Vì quá đau buồn, thần Izanagi đã một mình xuống âm phủ Yomi để đi tìm vợ nhưng lại thất bại trở về. Lý do là Izanami đã lỡ ăn phải thức ăn từ địa ngục, vì vậy mà bà mãi mãi không được phép trở về trần gian và chỉ còn là một thân xác đang thối rữa. Để tẩy rửa những âm khí từ địa ngục, Izanagi đã thực hiện nghi thức ròng mình xuống sông tắm. Quần áo của thần khi cởi ra và chạm xuống đất thì trở thành các vị thần, còn trang sức của thần thì hóa thành các loài hoa. Trong đó, chuỗi vòng ngọc mà Izanagi được các vị cổ thần ban tặng năm xưa đã biến thành loài hoa cúc. Như vậy đối với người Nhật, hoa cúc được xem là có nguồn gốc linh thiêng từ các vị thần. The arrogance and recklessness displayed by those who misuse the Izanagi, as well as the clashes between them and how they were stopped by the Izanami. Hoa
cúc vàng xuất hiện rất rộng rãi trong văn hóa và có nhiều công dụng hữu ích trong đời sống con người Nhật Bản. Hoa cúc là họa tiết trang trí không thể thiếu để tô điểm cho những chiếc kimono truyền thống. Kỹ thuật trồng và lai tạo hoa cúc từ lâu đã mang lại danh tiếng cho nghệ thuật làm vườn bonsai. Hoa cúc nhỏ được dùng để bày biện cho món sashimi hay trên chiếc bánh ngọt wagashi. Vào mùa thu hàng năm, các cửa hàng chủ yếu phục vụ bánh ngọt wagashi hình hoa cúc trong tiệc trà, thể hiện ước nguyện trường thọ của người Nhật. Lễ hội hoa cúc diễn ra vào ngày 9 tháng 9 nên còn được gọi là ngày trùng cũ Choyo. Đây là một lễ hội thiêng liêng cổ xưa của người Nhật khi mà mọi người có phong tục uống rượu sake rắc những cánh hoa cúc bên trên. Còn từ tháng 10 đến tháng 11 là thời gian hội chợ triển lãm hoa cúc Kikaten diễn ra ở nhiều nơi trên khắp nước Nhật. Đây là cơ hội để những người trồng hoa cúc tranh tài với nhau, tìm ra các giống hoa cúc đẹp nhất. Đó cũng là nguồn động lực nhằm thúc đẩy nghề trồng hoa cúc phát triển. Ở thành phố Nihonmatsu còn tổ chức triển lãm búp bê hoa cúc tại lâu đài Nihonmatsu. Sự kiện văn hóa độc đáo này thể hiện những hình nhân được các nghệ nhân làm vườn khoác lên những bộ kimono kết từ hoa cúc. Sự cống hiến của những nghệ nhân này đã được cả thế giới công nhận. Bởi lẽ khi nói đến nước Nhật ngày nay, ngoài hoa anh đào Sakura thì người ta còn biết đến hoa cúc, quốc hoa của nước này. Những cánh hoa cúc tỏa chiếu vàng rực cũng chính là hình ảnh của mặt trời. Vì vậy mà đó cũng là biểu tượng tượng trưng cho sự bất tử, trường tồn như chu kỳ mọc và lặn đều đặn của mặt trời hàng ngày. Khác với nhiều dân tộc khác xem mặt trời là một nam thần quyền năng, người Nhật xem mặt trời là một nữ thần là Amaterasu, là tổ tiên của thiên hoàng Nhật Bản đầu tiên. Chính vì thế mà hình ảnh mặt trời được đặt long trọng trên lá quốc kỳ và cái tên Nhật Bản Nippon cũng có nghĩa là nguồn gốc từ mặt trời. Theo cuốn cổ sử ký thì nữ thần Amaterasu là vị thần tối cao trong thần đạo ở Nhật Bản, được sinh ra từ con mắt trái của thần Izanagi khi ông thực hiện nghi lễ tắm sông sau chuyến đi đến địa ngục. Amaterasu được xem là nữ thần mặt trời tỏa ra ánh sáng cai trị trên thiên giới, đã khai sáng ra nghề nông nghiệp và nghề dệt vải tơ tằm cho người Nhật. Cũng theo truyền thuyết thì Amaterasu đã cử cháu trai mình là Ninigi mang 3 bảo vật gọi là tam chủng thần khí xuống cai trị Nhật Bản. 3 bảo vật thần thánh này gồm một chiếc gương tượng trưng cho sự khôn ngoan, một viên ngọc tượng trưng cho lòng nhân từ và một thanh kiếm tượng trưng cho lòng dũng cảm. Hậu duệ của Ninigi là Jimmu sau đó đã trở thành thiên hoàng đầu tiên của Nhật Bản. Và hoàng thất Nhật Bản chính là hoàng gia tồn tại liên tục lâu dài nhất trong lịch sử, đến tận thiên hoàng Naruhito hiện nay. Huy hiệu hoa cúc vàng 16 cánh của hoàng gia Nhật Bản tượng trưng cho sự cao quý, quyền lực tối cao, sự tôn nghiêm và trường thọ của vương triều. Ngai vàng của thiên hoàng Nhật Bản được gọi là ngai hoa cúc. Huân chương do chính tay thiên hoàng trao tặng cho những công dân có những cống hiến to lớn cho đất nước được gọi là huân chương hoa cúc. Trong thời đế quốc Nhật Bản, các loại vũ khí nhỏ phải có huy hiệu hoa cúc hoàng gia vì chúng được xem là tài sản riêng của thiên hoàng. Ngày nay, ta có thể thấy biểu tượng hoa cúc quyền uy này trên cuốn passport của Nhật Bản. Cuốn passport quyền lực nhất có thể đưa bạn đến gần 200 quốc gia trên toàn thế giới. Như vậy, có thể nói nếu hoa anh đào Sakura là loài hoa gắn với người dân Nhật Bản, thì hoa cúc vàng lại là loài hoa thể hiện nguồn gốc thần thánh, thiêng liêng của các thiên hoàng từ nữ thần mặt trời. Nó là một biểu tượng cao quý, quyền uy, thể hiện ước nguyện trường tồn của hoàng gia, đất nước và con người của xứ sở mặt trời mọc. Mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn biết câu chuyện thú vị nào nữa về đất nước Nhật Bản? Hãy cho tụi mình biết dưới phần comment và tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào nút bấm này nhé. Dương và Sang rất cảm ơn sự ủng hộ và theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại!